4 câu 23 says, above everything else, guard your heart. nhưng trong mọi sự hãy canh giữ tấm lòng của con hơn hết, Because it will determine the entire course of your life. bởi vì đó là nguồn sự sống, từ nơi đó mà nguồn sống mà ra. Guard it carefully. Hãy canh giữ cẩn thận tấm lòng của con. Keep it from anger and offense. Nhớ là hãy bảo vệ tấm lòng của con khỏi những cái sự tức giận, khỏi những cái sự gọi là gì nhỉ? Offense. Cái gì nhỉ chị? Chống cự hay là kháng cự? Phá hủy. Keep it free from unforgiveness. Hãy giữ tấm lòng của con khỏi những cái điều mà sự không tha thứ. Keep it free from bitterness. Hãy giữ tấm lòng của con khỏi những cái sự cay đắng. Over the last 5 months, you worked really hard to get free. Tôi biết rằng trong quá trình ở DTS các bạn đã làm thật sự nỗ lực để các bạn được tự do khỏi những cái điều đó. So keep your heart free. Và điều đầu tiên nhắc lại, hãy giữ tấm lòng của các bạn. Number 2, Điều thứ hai, also in the book of Ecclesiastes, cũng là trong sách ở truyền đạo. Solomon said, two are better than one. Salomon nói rằng 2 người thì hơn 1. He said, they will help each other succeed. Bởi vì sao? Bởi vì 2 người sẽ giúp 2 người sẽ tốt hơn. If one person falls, the other can reach down and help Bởi vì them một up. người ngã thì người kia sẽ nâng. But if you fall and you're alone, you are in real trouble. Nếu mà bạn ngã mà không có người bên cạnh thì bạn thực sự đang ở trong có nặng, thực sự đang ở trong vấn đề rất lớn. And he says, two people lying close together will keep each other warm. Nhớ là nói rằng 2 người thì ngủ chung thì ấm. How can you be warm if you're all alone? Thế là thế nào có thể ngủ mà làm thế nào cứ biết rồi, làm thế nào để ngủ mà không bị lạnh. I'm not telling you to go out and get married. Tôi không nói điều này, ý là muốn là các bạn đi mà xong rồi cưới vợ cưới chồng đâu. I just want to encourage you to walk together. Tôi muốn khích lệ các bạn đó là chúng ta đi cùng với nhau. Solomon said that one person standing alone can be attacked and defeated. Nhớ là trong Salomon cũng nói là một người thì nếu mà một người đi thì sẽ dễ bị tấn công hơn. But two people can stand back to back and protect each other. Nhưng mà nếu mà 2 người thì ngồi với nhau như thế này thì sẽ bảo vệ lẫn nhau. And they will conquer everything. Và nếu mà 2 người làm việc cùng với nhau thì có việc gì các bạn cũng được sẽ chinh phục được mọi thứ. And then he says, 3 is even better. 3 hơn 1. Because a rope with 3 cords cannot be broken. Nhớ là sợi dây 3 cao thì lấy làm khó đứt. So 2 is better than 1. 2 hơn 1. 3 is better than 2. 3 thì hơn 2. Holy Spirit is your friend. Chúa Thánh Linh là người bạn của các bạn. He is your encourager. Ngài là đấng khích lệ, là người khích lệ, Your comforter. là người an ủi. He's your teacher. Ngài là đấng dạy bảo, dạy dỗ. He is your dynamite, your power. Ngài là đấng quyền năng. So that you can be a witness of Jesus wherever you go. Bạn có thể đi bất cứ nơi nào và trở thành nhân chứng của Chúa. And I'm not talking about just what you say. I'm talking about how you live your life. Tôi không nói với các bạn, chia sẻ với các bạn làm thế nào để các bạn nói, nhưng mà tôi sẽ chia sẻ với các bạn làm thế nào các bạn có thể sống. 3 are better than 2. So stay plugged in to Holy Spirit. Và 3 thì hơn 1 và ở trong cái
And then the third thing I want to leave you comes out of John chapter 17 when Jesus was praying for his disciples. Điều thứ ba tôi muốn chia sẻ với các bạn là trong sách Giăng khi mà Chúa sẽ dỗ môn đồ And và cầu nguyện cho môn đồ. he begins that passage by talking about, he says, in this world you'll have many problems. Thì Chúa bắt đầu lời giảng của Ngài rằng là Chúa nói với môn đồ rằng là ở trong thế giới này các con sẽ gặp những cái hoạn nạn, sự khó khăn. You'll have many pressures and many stress. Các con sẽ gặp những cái sự áp lực hoặc là sự khó khăn trong cuộc sống. But he says, don't be afraid, Nhưng mà Ngài nói rằng đừng sợ, because I have overcome the world. bởi vì ta đã đắc thắng thế gian rồi. He says, I'm still the king. Và Ngài nói rằng ta là vua. Even when life is difficult, I'm still the king. Nếu cuộc sống của các con khó khăn thì ta vẫn là vua trong đời sống của các con. Remember, he's still sitting in the throne. He is still the king. Hãy nhớ rằng là Chúa Giêsu vẫn đang ngồi bên chỗ của Chúa Cha và Ngài đang ngồi trên ngai của Ngài. Ngài là vua. And then he prays, and this is really how we, not only what Jesus is praying for you, this is how we can pray for one another, for YWAM. Hãy nhớ rằng là Chúa Giêsu ở đó và cầu nguyện cho các môn đồ của Ngài. Và ở đây chúng ta có gia đình YWAM ở đây và chúng ta đó là cách để chúng ta có thể cầu nguyện cho nhau. He says, I'm praying that you would be filled with joy. Và Chúa Giêsu nói rằng là ta cầu nguyện cho các con để có sự bình an tràn đầy các con. So we can pray for one another. Và chúng ta có thể cầu nguyện cho nhau. He says, I'm praying that the Father will keep you from the evil one, protect you from the evil one. Và lời cầu nguyện của Chúa Giêsu là chúng ta cầu nguyện cho các con để khỏi cái sự tấn công. I'm praying that you will really learn how to love one another so that the whole world will know that the Father sent the Son. Và Chúa Giêsu cũng cầu nguyện là ta cầu nguyện cho các con để rồi các con thế gian sẽ nhận biết các con và qua các con thì thế gian sẽ nhận biết Cha. It's how you love one another that the world will Bằng know. cách mà các con yêu thương lẫn nhau. So guard your heart. Đầu tiên vậy quay lại điều đầu tiên đó là hãy giữ tấm lòng của mình. Stay connected with others that are on fire. Và nhớ là mình hãy cùng với nhau là hai người hâm mộ. Pray for your YWAM family. Và cầu nguyện cho gia đình YWAM. And then maybe most importantly, my fourth point. Và cái điều thứ tư là điều quan trọng. So I'm going to tell you a story. Tôi sẽ kể cho các bạn một câu chuyện. This story is about an old man who pastored a church for many, many years. Câu chuyện này đó là câu chuyện về ông mục sư và đã quản lý hội thánh rất là nhiều năm. Finally, it came time where he turned his church over to a young pastor. Và một thời gian thì ông đã để mục sư trẻ quản nhiệm hội thánh của mình. This young pastor was very gifted. Và cái mục sư trẻ này quản nhiệm hội thánh ấy là một người rất là được có ân tứ. And he was excited to serve. Và mục sư trẻ này rất là hăng hái trong sự phục vụ. He moved into a house right across the street from the older pastor. Và mục sư trẻ này đã chuyển đến gần nhà của mục sư già. One day, the young pastor came to visit the old pastor. Thì một ngày thì mục sư trẻ đến thăm mục sư già. And he asked him, he said, tell me, what is the secret to building a strong church? Thì mục sư trẻ đã đến với mục sư già nói rằng là cho tôi một cái bí quyết làm thế nào để có thể gây dựng hội thánh tăng trưởng. And that old pastor said, Và cái người mục sư già nói, he said, every morning I get up before the sun comes up and I build a fire. và mục sư già nói rằng là
mỗi buổi sáng tôi dậy sớm hơn mặt trời và công việc đầu tiên của tôi là nhóm lửa. I pull my chair up next to the fire. Và tôi đến gần bếp lửa của tôi I open my Bible. và tôi dở kinh thánh của I, mình. I read the Bible. Tôi đọc kinh thánh I listen to God. và tôi lắng nghe Chúa I worship Him. và tôi thờ phượng Ngài And I pray. và tôi cầu nguyện. And then after a while, the fire burns down. Và một lúc thì khoảng một lúc thì lửa bị nguội tàn. And then I go ahead and leave the house and I began to get busy with my work and serve people. Và sau đó tôi rời khỏi nhà và tiếp tục làm công việc phục vụ Chúa. And the young pastor was a little surprised at his answer. Và một mục sư trẻ đã rất là ngạc nhiên với câu trả lời của mục sư già. He said, it seems a little simple. Mục sư trẻ bảo, ôi thế thì đơn giản quá, cái cách trả lời của ông ấy đơn giản quá. But he said, I will try your advice. Và mục sư trẻ này nói là tôi sẽ thử cái cách của ông. So the young pastor got up early in the morning before the sun came up. Và ông mục sư trẻ về nhà và sáng hôm sau thức dậy trước khi mặt trời lên. He would build a big fire like this. He would build a big fire like this. Và mục sư trẻ cũng nhóm lửa và cái lửa to cũng giống như thế này. And then he would move his chair close to the fire. Và anh cũng kéo cái ghế của mình gần với lửa. Open up his Bible. Cũng mở kinh thánh ra. Study his Bible. Đọc kinh thánh. Listen to the Lord. Lắng nghe Chúa. Worship. Thờ phượng Ngài. And pray. Và cầu nguyện. Until the fire began to die down. Và cho đến khi mà lửa nó tàn. And then he would leave the house and begin his work of serving people. Và ông mục sư trẻ cũng rời căn nhà của mình và tiếp tục làm công việc phục vụ Chúa với hội thánh. And every morning the old pastor was so happy because he would look out his window at the young pastor's house. Thì mỗi ngày thì mục sư già, mục sư trưởng, gọi là mục sư trưởng, bởi vì rất vui bởi vì nhìn qua cửa sổ của ông ấy thì có thấy nhà của mục sư trẻ. And this is what he would see. Next slide. He would see the young pastor's house and he would see smoke coming out of the chimney. Đấy, đây là nhà đây, ông nhìn qua cửa sổ của mình, nhà mình thì nhìn thấy nhà của mục sư trẻ có cái khói nghi ngút ở trên. So he knew that young pastor was building a fire early in the morning. Thì mục sư già này biết rằng là rất vui bởi vì mục sư trẻ nó về nhà cũng nhóm lửa. He was very happy. Và mục sư già này rất là vui. But several years went by. Nhưng mà vài năm And sau, the church grew a lot. và hội thánh thì tăng trưởng rất là nhiều. And there was a lot of activity and many people were coming to the church, many new people. Và biết rằng hội thánh tăng trưởng thì rất là nhiều người mới đến với hội thánh và rất là có nhiều hoạt động ở trong hội thánh. It was an exciting time. Và An exciting time. The young pastor was excited. Và mục sư trẻ rất là hào hứng với những hoạt động ở trong hội thánh. But one day the old pastor walked across the street to visit the young pastor. Thì một ngày nọ mục sư trưởng đến với nhà thăm mục sư trẻ. And he knocked on the door. Gõ cửa nhà mục sư trẻ. And the young pastor said, "Oh, please come in." Và mục sư trẻ bảo, ngài xin mời mục sư vào nhà tôi. And the old pastor said, I'm very concerned about you and about the church. Thì mục sư trưởng nói rằng là tôi rất là quan tâm đến bạn và hội thánh. The young pastor was so surprised. Và mục sư trẻ nói rằng mục sư trẻ rất là ngạc nhiên. He said, the church is going great. Bởi vì mục sư nói là bởi vì hội thánh tăng trưởng rất nhanh. Now it's 3 times bigger than it was before. Đây, bởi vì hội thánh bây giờ tăng trưởng rất nhanh là gấp 3 lần trước đó.
Many, many people have met the Lord. Và rất là nhiều người được gặp Chúa. We have a youth group. Và chúng tôi có một nhóm thanh niên. We have a Bible study on Wednesday nights. Và có lớp học kinh thánh vào tối chủ nhật, tối thứ tư. We have a men's group. Có những lớp phụ nam. We have a women's group. Có phụ nữ, nhóm phụ nữ. We have teaching for children. Có thiếu nhi. And now we have evangelism classes where everyone's going out. Và bây giờ thì trong hội thánh thì có lớp truyền giáo và mọi người tất cả trong hội thánh đều đi ra ngoài để truyền giáo. Why are you worried? Vậy thì ông lo lắng về điều gì? And the old pastor smiled. Và mục sư trưởng chỉ có cười thôi. And he said, I know. Và mục sư trưởng nói với mục sư trẻ rằng tôi biết những điều đó. It's wonderful to see the church growing. Và điều rất là tuyệt vời để nhìn thấy hội thánh tăng trưởng. But that's not my concern. Và đó không phải là điều mà không phải là điều mà tôi quan tâm. He said, this is my concern. Nhưng mà mục sư trưởng nói rằng là nhưng đây là điều mà tôi quan tâm. I get up early in the morning. Tôi thức dậy sáng sớm. I start a fire in my stove. Tôi cũng đốt lửa trong bếp của tôi. I sit down and read my Bible. Cũng ngồi xuống và đọc kinh thánh của tôi. I pray. Tôi cầu nguyện. I listen to the Lord. Tôi lắng nghe Ngài. I worship. Tôi thờ phượng Chúa. But then I look out my window at your house. Nhưng mà khi mà tôi nhìn qua nhà anh qua cửa sổ của tôi, He says, I see something that concerns me. tôi nhìn thấy có một vài điều làm cho tôi quan tâm. And the young pastor asked, what do you see? Thì mục sư trẻ hỏi lại mục sư trưởng là vậy thì ông thấy điều gì? He said, I look across the road at your house, but now I don't see any smoke coming out of the chimney in the morning. Mục sư trưởng nói là tôi có đi qua nhà anh nhưng mà tôi không nhìn thấy cái khói ở trong bếp nhà anh nữa. And I know where there is no smoke, there is no fire. Tôi biết rằng tại sao không có khói từ nhà anh, không có khói nữa bởi vì không còn lửa nữa. And where there is no fire, Và không có lửa nữa. there will be no life in the future. Và có nghĩa là không có sự sống ở trong tương lai. See, he knew that the young pastor had gotten so busy building the church that he was no longer building a fire and sitting by the fire in the morning. Bởi vì mục sư trưởng biết rằng là người mục sư trẻ này quá bận rộn với những hoạt động ở trong hội thánh, và mục sư trẻ không có dành thời gian để ông có thể ngồi bên bếp lửa và đọc lời của Chúa và lắng nghe lời của Chúa nữa. He knew that the new pastor was not reading and studying and praying and worshiping God. Và mục sư trưởng biết rằng là ông vẫn quá bận rộn nên ông không dành thời gian để đọc lời của Chúa, lắng nghe lời của Chúa và thờ phượng Chúa nữa. If there's no smoke, there's no fire. Nếu không có khói thì cũng không có lửa. And if there's no fire, there's no life. Nếu không có lửa thì cũng sẽ không có sự sống. So this is our lesson. Và đây là cái bài học. You have to keep the fire burning in your house. Các bạn phải luôn luôn giữ lửa trong đời sống của các bạn. In the very beginning of DTS, we learned how to take a shower every day with soap. Và tất cả các bạn đều biết rằng là cái môn học đầu tiên ở trong DTS chúng ta học về môn làm thế nào chúng ta tắm mỗi ngày bằng phương pháp xà phòng, đúng không ạ? You learned how to feed yourself. Và các bạn cũng biết cách để làm thế nào để cho mình ăn. Nobody came around and said, Andy, Andy. Và không có ai trong các bạn là đi xung quanh và nói ăn đi. Because you were growing up and you knew how to feed yourself. Bởi vì các bạn đã tăng trưởng và các bạn biết cách để cho các bạn ăn, tự cho mình ăn. You learned how to hear the voice of God. Các bạn đã tự học để lắng nghe tiếng của Chúa.
You learn how to ask Holy Spirit, what are you saying today? Và các bạn đã học được và biết rằng hỏi Chúa Thánh Linh Ngài muốn nói gì với các bạn And you learn how to write an application. Và các bạn cũng biết cách để làm thế nào viết xuống để áp dụng của mình. You learn how to obey the word. Và các bạn cũng học cách để vâng lời của Ngài. That was your foundation for DTS. Đó là cái nền tảng của các bạn ở trong DTS. Now look at me. Bây giờ nhìn vào ông đi. This is your foundation for the rest of your life. This is your foundation for the rest of your life, not just DTS. Có nghĩa là đó là cái nền tảng, hãy nhớ rằng cái nền tảng ở trong DTS của các bạn đó là hãy luôn luôn giữ lửa. Don't stop feeding yourself. Đừng có dừng lại, đừng có từ gì kiểu nói đi. Đừng gì dừng lại trong việc phục vụ tự mình ăn ấy. đừng dừng lại tự cho mình ăn. Don't stop journaling. Đừng có dừng việc viết nhật ký. Don't stop asking Holy Spirit how to obey His word. Đừng dừng lại trong việc hỏi Chúa Thánh Linh. If you do these four things, if you do the four things I talked to you about, Nếu các bạn làm 4 điều mà tôi vừa chia sẻ với các bạn, your fire will continue to burn. và cái lửa của Chúa ở trong các bạn luôn luôn được And if your fire is burning, nếu mà lửa cháy trong các bạn, you bring light into a very dark world. và các bạn là sự sáng, mang sự sáng đến, ánh sáng đến trong thế gian. And if your fire is burning, Và nếu lửa của Ngài ở trong các bạn, you always have a warm word of encouragement to share with the broken world. Nếu lửa của Ngài ở trong các bạn luôn luôn cháy thì các bạn sẽ là những người mang cái hơi ấm để sưởi ấm những tấm lòng đang vỡ. Who is responsible to keep the fire burning? Ai trong các bạn đáp ứng lại là muốn được giữ lửa trong mình luôn luôn? Rồi. Okay. And if you do that, our world is going to be a better place. Và nếu các bạn luôn luôn giữ lửa của mình thì thế giới này sẽ tốt hơn rất nhiều. So this is what I say to you. Đây là những điều mà tôi chia sẻ với các bạn. Haidoi Keso. Amen. Amen.